sẻ với anh chị là từ cái thời điểm này cho đến khi kết thúc AFF Mitsubishi Electric Cup thì ngoại trừ những cái buổi họp báo chính thức theo lịch của tốc độ giải thì đây cũng là cái buổi họp báo duy nhất của huấn luyện viên Park Hang-seo lo báo riêng với huấn luyện viên Việt Nam. Do vậy trong cái chương trình ngày hôm nay thì huấn luyện viên Park cũng sẽ cố gắng giải đáp tối đa nhất, đầy đủ nhất, trọn vẹn nhất trong điều kiện cho phép khoảng đến một tiếng thì đồng hồ hỏi các câu hỏi của báo chí dành cho Việt Bắc. Xin giới thiệu một đại huấn luyện viên Park là anh đi qua cho cái ngữ của huấn luyện viên Park Hang-seo là sẽ hỗ trợ các anh chị trong buổi họp ngày hôm nay. Xin mời các câu hỏi. 추가로는 지금 오늘 인터뷰 기자회견은요, 이번 대회 끝날 때까지는 더 이상 하지는 않을 걸로 하겠습니다. 물론 정식 인터뷰하는 일정 외에는 있을 수 있기는 하지만 오늘 중으로 모든 질문을 다 받아서 진행해주면 좋겠다. 혹시 질문을 받으시기 전에 좀 한마디 좀 말씀해 주시겠어요? 그래, 내 페이스북을 통해서 내가 인사 말씀 다 드렸고, 5년간 함께 하면서, 축구 팬들과, 저와 어떤 미디어들께서 같이 소통을 해줄 수 있는 연결고리를 많이 해주신 우리 미디어 관계자들께 감사하면서 말씀드립니다. Thực ra thì thế này, những cái tâm tư tình cảm thì thực ra ngày hôm qua tôi cũng có trao đổi trong cái Facebook của tôi cũng có tâm sự trong đó. Trong thời gian vừa qua thì các cơ quan báo chí, các anh chị phóng viên cũng đã làm rất tốt cái vai trò kết nối giữa đội tuyển, giữa tôi đến người hâm mộ. Tôi cũng rất là cảm ơn về cái sự nỗ lực của anh chị. Về câu hỏi đầu tiên, các nhà báo chúng ta đặt câu hỏi xin đôi lần giơ tay để hỗ trợ. Xin mời. Em hãy chuyển mic cho bạn thứ ba. Em đứng đây, em đứng lịch dịch không? Xin cảm ơn. Tôi là Khương Xuân, phóng viên báo Tuổi Trẻ. Xin phép có một câu hỏi của ông Park là trong 5 năm qua thì ông là huấn luyện viên mà đi vào lịch sử bóng đá Việt Nam và có rất là nhiều thành tích đóng góp cho bóng đá và nhận được rất nhiều tình cảm của người hâm mộ Việt Nam. Xin ông có thể chia sẻ là khi quyết định dừng lại và không tiếp tục ký hợp đồng với Liên đoàn bóng đá Việt Nam thì điều gì mà khiến ông cảm thấy trăn trở nhất? Bởi vì là rất là nhiều người hâm mộ, hàng triệu người muốn ông tiếp tục gắn bó với bóng đá Việt Nam. Thứ hai là ông có thể chia sẻ một chút về cái quá trình chuẩn bị của đội tuyển Việt Nam cho AFF sắp tới, những cái khó khăn mà đội tuyển sẽ phải đối mặt. Xin cảm ơn. 두 가지 질문인데요. 한 개씩 먼저. 먼저는 또이자에 있는 크응선 기자인데요. 또이자에 있는 신문인데요. 감독님 베트남 축구 대표팀을 5년 동안 맡으면서 또 그동안 또 역사적인 그런 결과도 되고 역사적인 그런 임무도 이제는 되었습니다. 그렇지만 이번에 얼마 전에도 대표팀을 더 이상 인수하지 않겠다고 해가지고 베트남 팬들도 굉장히 많이 아쉽고 그리고 또 그러면 5년 동안 이제는 좀 떠나시는데 혹시 좀 남아있는 마음은 좀 있습니까? 무슨 남아있는 마음이라는 혹시 떠나면서 베트남에서 베트남 축구 팬들한테 남기고 싶은 말? 네. 제가 2017년 10월 달에 부임을 해서 만 5년 동안 4개월 정도 재직을 하게 됐는데 처음에 올 때는 정말 베트남이라는 곳도 잘 몰랐고 또 베트남 축구도 잘 몰랐고 첫 한 2년간은 정말 너무 모르는 게 많았기 때문에 어떤 문화,
뭐 여기 베트남 역사, 그다음에 어떤 선수들의 어떤 특성 이런 걸 뭐 굉장히 습득하기 위해서 뭐 많은 노력을 했고 또 3년 차에 들어서면서 또 베트남 축구 팬들이 축구를 너무 좋아하시는 것도 제가 알았고 또 그 기대도 많은 국민들께서 뭐 저나 우리 대표팀한테 많은 기대를 하고 있으면서 뭐 어떤 압박감도 느꼈고 제가 뭐 여기 있으면서 5년의 대표팀직을 내려놓아야 되겠다고 생각하게 된 것은 한 1년 전부터입니다. 2년 하고 1년 플러스 전부터 그 시점이 언제인가를 잘 생각했고 그래서 또 우리가 약속한 대로 2년에서 재계약하고 2년 플러스 1년을 더 채우는 게 제가 베트남에서 국민들이 뭐 또 나와 우리 대표팀을 지원해주는 어떤 약속이라고 생각을 했고 그래서 그 기간을 다 채운 것만으로도 저는 감사하게 생각하고 있고 항상 먼저 나와 우리 국가대표팀 선수들을 지원해주고 격려해준 베트남 국민들과 떠나게 되지만 다시 제가 국가대표팀 감독 떠나지만 마음은 떠나지 않은 거니까 항상 베트남을 국민들 존경하고 또 베트남을 사랑하기 때문에 마음은 항상 여기에 남아 있습니다. Như vậy là tháng 10 năm 2017 thì chính thức là tôi dẫn dắt đội tuyển bóng đá Việt Nam và chúng ta cũng biết là trong cái thời gian đầu ấy, thì thực sự là tôi cũng không hiểu về Việt Nam lắm đâu. Trong quãng thời gian đó khi ở thời kỳ đầu khi sang Việt Nam thì với tôi mọi thứ đều là lạ lẫm. Trong một năm, trong gần như là 1 đến 2 năm đầu tiên thì gần như là tôi đã phải dành cái thời gian rất nhiều để tìm hiểu rất là nhiều từ cái văn hóa, lịch sử, đặc tính của các cầu thủ. Bắt đầu vào năm thứ 3 đó thì khi đó tôi mới cảm nhận được thực tế là bóng đá Việt Nam và người dân Việt Nam mặc dù rất là yêu bóng đá nhưng cái áp lực và cái chờ đợi của fan hâm mộ dành cho đội tuyển nó cũng quá lớn. Mặc dù là bây giờ có thể nói rằng là tôi thì không còn sắp tới thì tôi không thể dẫn dắt được Việt Nam nữa, nhưng mà tôi nghĩ thế này, khi mà tôi kết thúc hợp đồng và tôi có gia hạn ấy, thì tôi cũng đã hứa với tất cả mọi người rằng là tôi sẽ cố gắng hoàn thiện hết cái thời hạn hợp đồng như những gì đã cam kết. Và đó là cái điều mà tôi nghĩ là tôi đã thực hiện đúng với lời hứa của mình. Sau khi hết hạn hợp đồng thì tôi đã gia hạn thêm 1 năm. Thực ra cái việc mà tôi kết thúc, tôi nghĩ cái việc mà kết thúc đưa ra quyết định không dẫn dắt đội tuyển Việt Nam nữa thì tôi đã đưa ra quyết định cách đây trước đó 1 năm rồi, chỉ vấn đề là thời điểm nào mà thôi. Bây giờ thì có thể nói là tôi cũng đã hoàn thành cái lời hứa của mình rồi. Tôi cũng rất là cảm ơn rất nhiều mọi người đã hỗ trợ chúng tôi để thực hiện được cái lời hứa đó. Trong thời gian vừa qua thì tất cả mọi người đã khích lệ chúng tôi rất là lớn để tôi có thể là tiếp tục công việc của mình. Mặc dù bây giờ tôi không còn là huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia nữa, nhưng mà tôi nghĩ là tâm tư, cái tình cảm của tôi vẫn ở lại. Tôi vẫn rất nhớ, rất yêu thương fan hâm mộ bóng đá Việt Nam và người Việt, và tình cảm của tôi thì tôi nghĩ là tôi sẽ luôn luôn ở đây. 한 개 질문 더. 두 번째 질문은 이번 수수국을 위해서 어떤 준비를 하고 있는지, 이번 ABF 대회 때문에 위해서 어떤 준비를, 팀으로서는 어떤 준비를 하고 있는지. 팀 준비는 매번 우리가 대회 때마다 준비하는 과정이 특별히 변화는 없습니다. 똑같이 준비하고 있고, 단지 지금 내일부터 소집이지만 또 FA컵이 지금 31명을 꽝하이까지 31명을 소집을 했는데 지금 FA컵이 23일 있고 27일 있기 때문에 그 선수들이 합류하지 못해서 조금 우리가 전체적으로 어떤 훈련의 어떤 기간상은 사실 그렇게 많지는 않습니다. 그런 어려움이 있고, 또 하나는 지금 가장 중요한 것은
선수들이 지금 리그로 다 끝났기 때문에 뭐 최소한 뭐 30경기 뭐 이상을 다 경기 뛴 선수들이기 때문에 심각한 부상은 나타나지 않았지만 지금 조금씩 부상들이 다 지금 누적되어 있기 때문에 지금 부상 치료를 완전히 기회되고 또 지금 리그를 1년 동안 치렀기 때문에 정신적으로 육체적으로 굉장히 어떤 선수들이 피로감을 느낄 것이고 이런 부분도 우리가 지금 중점적으로 다시 회복시켜야 되고 또 지금 고갈된 지금 그 체력 소모가 많습니다. 이 부분을 지금 우리가 어떻게 다시 고갈된 부분을 채울 것인가 이런 부분이 중요하기 때문에 이 세 가지 부분에서 지금 우리가 지금 선수들의 어떤 심리적이나 육체적인 부분을 다시 해야 되고 뭐 기본에 우리가 갖고 있는 전술적인 변화는 특별히 없습니다. 단지 이번에는 조금 공격 수비 양면에 어떤 지역적인 부분에서 우리가 공격 수비를 어떻게 조금 더 해야 될 것인가에 대한 조직력을 지역별로 조금 더 봉합할 것이고 조금 세트 플레이 부분을 조금 저는 세트 플레이를 뭐 복잡하게는 이렇게 하진 않지만 조금 더 몇 가지 다양성을 추구할 생각을 갖고 있습니다. Đối với cái việc mà chuẩn bị cho một cái giải đấu thì đội tuyển chúng ta xưa nay vẫn thế thôi, chúng ta vẫn làm theo một cái quy trình, cái kế hoạch mà chúng ta cũng đã làm và tôi nghĩ nó cũng không có cái quá gì có đặc biệt hay sự thay đổi quá khác biệt so với ngày xưa. Trong danh sách triệu tập lần này chúng ta có 32 cầu thủ, trong đó có cả bạn Quang Hải. Tuy nhiên là hiện nay ấy, thì ngày 23 và ngày 27 một số đội, một số cầu thủ vẫn phải thi đấu cái giải vô địch quốc, giải FA Cup nữa, giải cúp quốc gia nữa. Chính vì thế cho nên là tôi nghĩ là các cầu thủ đó cũng phải lại phải lên muộn và chúng ta có thể thiếu quân để trong vấn đề về luyện tập. Hiện nay thì chúng ta cũng biết là các cầu thủ đã kết thúc cái giải vô địch ở trong nước rồi, nhưng mà bây giờ thì chúng ta vẫn chưa phát hiện ra được những cái chấn thương lớn của các cầu thủ. Nhưng tôi biết là chắc chắn là sẽ có một số các cầu thủ là khá mệt mỏi và có những cái chấn thương nhỏ nó đã được tích lũy trong thời gian vừa qua. Thì bây giờ chúng ta sẽ phải làm công tác là giám sát lại, đánh giá lại xem có cái vấn đề gì hay không. Một năm rồi thì chúng ta biết là các cầu thủ thì thể lực cũng như tinh thần họ đều rất là mệt mỏi, thể lực thì cạn kiệt. Thì cho nên là trong cái thời gian sắp tới thì cái ưu tiên đầu tiên đó là phải kiểm tra lại tình hình chấn thương để điều trị cho họ, cũng như là làm thế nào để cho họ phục hồi được vấn đề về thể lực. Cái tâm lý và cái thể lực là cái điều quan trọng đối với tất cả các đội bóng nào. Còn về cơ bản thì tôi nghĩ là về mặt chiến thuật của đội chúng ta thì chúng ta sẽ cũng không có nhiều các cái thay đổi đâu. Nhưng mà chắc chắn là chúng ta sẽ phải tăng cường thêm một những cái tính tổ chức của chúng ta nữa, tăng cao cái sức mạnh về tính tổ chức. Đặc biệt là đối với lại cái việc mà phòng ngự cũng như là tấn công khu vực thì chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi sẽ đợt này chúng ta sẽ đó chính là cái nội dung mới mà chúng ta sẽ phải tập trung thêm cho các cầu thủ. Với riêng các cái tình huống về set play á, thì chúng ta cũng biết rằng là hiện nay thì chúng ta cũng đang chơi tốt, nhưng mà tôi thì không nghĩ là chúng ta sẽ làm set play phức tạp đâu, nhưng mà chắc chắn là sắp tới chúng ta sẽ bổ sung thêm làm thế nào để thay đổi cái lối chơi set play nó đa dạng hơn. Tôi có hai câu hỏi tôi bảo sau này có hai câu hỏi của Việt Phát. Là đầu tiên là trong 5 năm ông làm việc ở Việt Nam thì trong các giải đấu ông đã từng gọi rất nhiều cầu thủ lên, thì lần đấy tôi thì ông ưng ý nhất với chuyên môn của mình là cầu thủ nào? Và cái câu hỏi thứ hai là khi mà ông kết thúc AFF lần này, khi không còn làm việc với bóng đá Việt Nam nữa thì ông có ý định là giới thiệu một cầu thủ hay là nhiều hơn một cầu thủ của bóng đá Việt Nam đến với giải vô địch bóng đá Hàn Quốc hay không? Xin cảm ơn. 저 호치민에는 사이건 야이펑이라는 신문인데요. 이 선수도 이 친구도 역시 두 가지 질문이요. 첫 번째 질문은 5년 동안 계시면서 베트남에서 제일 마음이 든 선수가 누구입니까? 제가 뭐 어떤 공식적인 자리에서 뭐 이렇게 특정 선수를 어떤 선수를 그렇게 말씀드리는 것은 대표팀 감독으로서 올바른 행동은 아닐 것이라고 생각하고 있습니다.
뭐 저는 선수가 제 어떤 뭐 부분은 대표 선수가 되려면은 일단 뭐 기술적인 부분도 뭐 수준에 올라와야 되고 또 그 선수가 대표 선수로서의 어떤 책임감과 의무를 다할 수 있는 어떤 사명감 이런 그런 어떤 인성적인 그런 태도 이런 부분도 중요시하게 보고 있고 뭐 대부분 뭐 제가 같이 함께했던 그 선수들은 뭐 제가 클럽팀은 넉수밖에 함께한 선수들은 뭐 대부분 제가 그렇게 이 두 부분을 생각한 부분에 대해서 대부분 잘 가지고 있는 선수들이 대부분 있다 생각하고 있고 선수로서의 어떤 기량적인 측면도 주지만 어떤 그 조직에서의 어떤 자기 역할을 다 수행하는 것도 중요하게 생각하고 있습니다. 뭐 그런 부분이 단체 경기에서는 또 중요하게 어떤 팀워크가 중요하기 때문에 뭐 그런 부분을 잘 수행해주는 베테랑 선수이기 때문에 그런 부분은 뭐 대부분 제가 함께 있던 선수는 다 그런 부분을 잘 수행해줬다고 생각하고 있습니다. Ở một cái buổi họp báo công khai với tư cách là huấn luyện viên trưởng thì tôi không thể nói, tôi không thể trả lời câu hỏi là tôi thích cầu thủ nào hay tôi hài lòng với cầu thủ nào cả. Mọi cầu thủ của tôi gọi lên đội tuyển thì thực sự họ đều là xứng đáng cả. Chúng ta biết là đã là cầu thủ quốc gia đấy, thì lên đội tuyển thì chắc chắn là họ phải đảm bảo mấy cái yếu tố. Tôi nghĩ là đầu tiên đó là vấn đề về năng lực cá nhân, về mặt kỹ thuật, về tư duy. Cái thứ hai là vấn đề về trách nhiệm, về sứ mệnh, về đạo đức, về thái độ. Tôi nghĩ là tất cả các cầu thủ của tôi mà tôi đã gọi trong thời gian vừa qua, tôi nghĩ họ đều, đại đa số của họ đều đạt những yếu tố này, từ mặt đạo đức cho đến mặt tư cách, mặt năng lực. Chúng ta cũng biết là cầu thủ bóng đá thì có một cái đặc điểm đó là không phải là sinh hoạt cá nhân mà họ sinh hoạt vào trong tập thể. Ngoài cái việc là có những cái đạo đức, các cái tính cách kỹ thuật, cái tài năng như vậy, nhưng mà cái khả năng bạn ấy có hòa đồng được với cái tổ chức, với cái lối chơi của tập thể, với sinh hoạt chung hay không, điều đó là quan trọng. Tôi nghĩ là các cầu thủ tôi mà đã gọi trong thời gian vừa qua đều đã đáp ứng được những yêu cầu này. 두 번째는 AFF 컵 끝나면 혹시 한국의 프로리그에 소개해 줄 수 있는 베트남 선수가 있는지. 제가 알기로 뭐 정확하지는 않지만 제가 알기로 지금 한국은 지금 시즌이 끝나고 다음 시즌을 준비하는 기간입니다. 그래서 뭐 감독도 바뀌기도 하고 또 선수들을 교체하기도 하는 시기이기 때문에 뭐 아마 베트남 선수들에서 막 관심 있는 구단들이 많이 있는 걸로 알고 있고 그런데 사실 베트남의 어떤 그 클럽의 구조상 보면 해외 진출이 쉽지가 않습니다. 왜냐하면 장기간 그 선수들을 또 그런 부분에 대해서 클럽이 이적을 시켜서 수입을 이렇게 창출하고 이런 부분을 그렇게 많이 생각하지 않는 것 같습니다. 그래서 다른 나라에서 뭐 한국뿐만 아니라 일본도 마찬가지고 해서 조금 더 베트남 선수들을 영입하고자 하는 것만큼 우리 베트남 리그의 클럽들은 조금 닫혀져 있는 것 같습니다. 그래서 좀 더 이걸 조금 열어서 좀 선수의 대회 진출이 조금 원활하게 할 수 있게끔 조금 탄력적으로 조금 구단들이 베트남 클럽 구단들이 조금 문을 열어줬으면 좋겠다는 생각입니다. Theo tôi biết thì hiện nay cái giải vô địch của Hàn Quốc thì cũng đã kết thúc rồi, và hiện nay thì họ đang trong quá trình để chuẩn bị. Nhiều đội hiện nay cũng thay đổi huấn luyện viên và họ cũng thay đổi các cầu thủ.
tôi biết là có nhiều cái câu lạc bộ của Hàn Quốc họ đang quan tâm đến cái cầu thủ Việt Nam, nhưng mà tôi thấy là hiện nay ở Việt Nam thì có một cái vấn đề chung như thế này, đó là về mặt cấu trúc ấy, thì các câu lạc bộ Việt Nam họ đều không muốn nhả người. Các câu lạc cho điều đó có nghĩa là gì? Nghĩa là các cầu thủ Việt Nam thực ra đi ra nước ngoài tôi nghĩ là rất là khó về cái mặt gọi là về mặt trình tự và thủ tục. Chúng ta cũng biết rằng là không Việt Nam không có nhiều câu lạc bộ mà sẵn sàng là để cầu thủ ra đi để làm để từ cái cầu thủ đó chúng ta có thể tạo ra cái nguồn doanh thu được. Và các cầu thủ nhiều các câu lạc bộ họ không nghĩ đến cái điều đó và hình như là họ không mở lòng những vấn đề đó. Để các cầu thủ ra đi được á, thì tôi nghĩ đầu tiên là chúng ta không chỉ là Hàn Quốc đâu, cái thị trường Nhật Bản cũng thế thôi. Muốn các cầu thủ ra đi được thì các câu lạc bộ phải sẵn sàng mở và tạo điều kiện cho các cầu thủ ra đi một cách dễ dàng. Và tôi nghĩ là trong vấn đề này thì chúng ta cần phải linh động. Xin mời bạn tiếp theo. Hơi chuyển mic đầu bàn. Xin chào quý vị Bắc, tôi là Thị Trường Đó Phục. Thưa ông, tôi thấy rằng là ông cũng như là các thành viên trong ban huấn luyện dự khán rất nhiều trận đấu ở Olympic cũng như là quốc gia. Nhưng thực tế thì vào danh sách 32 người so với trận đấu ở những người ấn sinh thì thực sự không có người mới. Vậy thì vì là không có người mới để bổ sung vào đội tuyển, hay là bởi vì ông cũng không dám mạo hiểm để mình có thể trong một quãng ngắn để mình thử những người mới? Và câu hỏi kế tiếp đó là ông đánh giá thế nào về thế hệ kế cận của cái nhóm thế hệ vàng, có thể nói là thế trong vòng 5 năm ông dẫn dắt đội tuyển quốc gia Việt Nam? Xin ơn. 이 친구도 역시 마찬가지로 두 가지 질문인데요. 계속 지켜보면 감독님은 많은 지방도 돌아다니시고 경기도 많이 보시고 엄청 많은 좀 선수도 좀 발굴하려고 하는 것 같은데 이번에 최근에 발표하는 명단에는 그렇게 새로운 선수가 많지는 않습니다. 그거를 보면은 그거를 감독님이 모험이 안 하셔서 그런지 아니면 완전히 새로운 선수가 없어서 그러는 건지 그것도 알고 싶습니다. 첫 번째 질문입니다. 감독은 그냥 축구 팬들은 축구의 결과에 책임이 없습니다. 근데 감독은 결과에 책임을 져야 되고 또 축구 팬뿐만 아니라 국민들한테 그 대회를 통해서 충족시켜줘야 되고 저는 거기에 충족시키지 못하면 그 자리에 있을 수가 없습니다. 지금 제가 5년간 재직하면서 새로운 선수도 많이 발굴했습니다. 제가 이번 대회에 새로운 선수를 말고 결과만 보지 않고 새로운 선수를 가지고 하라 그러면 성적의 결과에 묻지 않는다면 선수가 할 수 있습니다. 어린 선수들. 지금 기량적인 측면도 그렇지만은 아까 얘기로 전술 숙지도, 전술의 수행 임무 능력, 그 다음에 그 선수가 갖고 있는 어떤 태도, 이런 거는 하루아침에 이루어질 수가 없습니다. 오랫동안 반복된 훈련을 통해서 그게 머릿속에 숙지되어 있는 상태이기 때문에 이런 부분이 행해야 될 때는 내가 원하는 선수, 그 선수들이 숙된 선수를, 그러니까 훈련된 선수들이 숙된 선수를 원하는 것이지 결과를 책임지지 않는다. 그냥 새로운 선수 뽑아라고 이야기한다면은 어린 선수, 새로운 선수 뽑아 해도 그 선수는 경험을 줄 수 있지만 그게 과연 우리 기자님의 어떤 생각일 수 있지만 많은 국민들은 결과물이 그렇게 생각할 수 있을지, 그래서 그런 양면이 있기 때문에 저는 지금 볼 때는 새로운 선수 없다고 생각하지만 우리 선수 평균 선수 연령이 25.5세고 30명에 지금 U23세 7명이 들어있습니다. 23세 이하가. 그러니까 기존에 있던 선수들이 여러분 머릿속에 있어서 그런 거지 7명의 어린 선수들이 지금 다시 계속 육성되고 있습니다. 그렇기 때문에 그리고
우리 평균 연령이 25.5세입니다. 그렇게 높지 않습니다. 그래서 그런 부분은 5년 동안 한 감독 밑에서 선수가 계속적으로 많이 있었던 선수가 있을 뿐이지 뭐 그렇게 뭐라고 이야기하는 거면 계속 새로운 선수들 발굴되고 있고 또 저는 아까 얘기대로 감독은 결과물에 책임을 져야 되고 국민들을 충족시켜줘야 된다는 그런 게 있기 때문에 아까 얘기대로 그렇게 훈련되지 않고 아직 익숙하지 반복되지 않는 선수를 어떻게 쓸 수 있겠습니까? Đối với vấn đề này thì chúng ta cũng biết rằng là nếu như chúng ta là người hâm mộ á, thì thực sự là các anh chị thì chúng ta chỉ xem bóng đá thôi. Chứ còn cái kết quả về cái bóng đá đó thì cái trách nhiệm về kết quả, người chịu trách nhiệm sau cùng về kết quả của bóng đá đó là huấn luyện viên. Thì đối với huấn luyện viên thì họ phải lại suy nghĩ khác với người hâm mộ. Đó là gì? Đó là một là phải làm thế nào để có kết quả tốt. Thứ hai nữa nó lại phải làm thế nào để hài lòng được cả fan người hâm mộ. Những yếu tố đó là rất là khó. Và đặc biệt là đối với huấn luyện viên ấy, nếu mà không đạt được hai yếu tố này, cả kết quả và hài lòng người hâm mộ thì phải ra đi. Chúng ta biết là 5 năm ở Việt Nam á, tôi nói thật là thực ra chúng ta nghĩ thế thôi, chứ thực ra trong 5 năm ở Việt Nam dưới thời tôi có rất là nhiều cầu thủ mới chứ. Ngay từ có những cầu thủ mới họ đến thời của tôi thì tôi thấy là họ đã lên đội tuyển cũng khá là nhiều cầu thủ mới chứ không phải không có. Khi mà chúng ta chọn một cái cầu thủ mới á, thì ngoài cái năng lực này thì chúng ta lên á, đội tuyển á, thì mỗi đội tuyển nó có một cái màu sắc riêng và có một cái lối chơi riêng. Vấn đề cầu thủ đó họ có lên á, họ có thích ứng được lối chơi hay không, họ có quen được lối chơi hay không, thái độ như thế nào. Mấy cái đó một ngày hai mình tập trong một vài ngày là không được đâu. Mình đưa lên đào tạo một cầu thủ đội tuyển quốc gia để cho phù hợp lối chơi để hình thành được á, mình tốn rất là nhiều thời gian. Nếu như mà chúng ta nói rằng là chúng ta chỉ cần là đưa cầu thủ trẻ lên mà không chịu trách nhiệm thì tôi nghĩ là cái việc nó là quá dễ. Không chịu trách nhiệm về kết quả thì việc nó quá dễ. Nhưng mà đây là một vấn đề khi chúng ta sử dụng một cầu thủ trẻ, đưa cầu thủ mới thì nó vấn đề về hai mặt. Phải làm thế nào để đảm bảo được kết quả, mà lại phải làm thế nào là đảm bảo được là cái việc phát kiến, tìm kiếm ra những cái cầu thủ mới. Nghĩa là hiện nay trong đầu các anh thì các anh chỉ nghĩ đến cầu thủ cũ thôi, chứ các anh gần như là các anh cũng không nghĩ đến cái việc là chúng tôi đã cầu thủ mới. Ở đội tuyển chúng ta hiện nay cầu thủ trẻ rất là nhiều. Bình quân đội tuyển chúng ta tuổi trẻ, tuổi bình quân của đội tuyển chúng ta chỉ có 25.5 thôi. Và trong đó hiện nay chúng ta trong số danh sách đó là có đến 7 cầu thủ dưới 23 tuổi. Thì tôi nghĩ thế là một danh sách nhiều cầu thủ mới và trẻ rồi. Mặc dù là xưa nay thì chúng ta cứ nghĩ rằng là những cái cầu thủ trụ cột rồi họ có mặt thì cứ nghĩ rằng là họ mặc định, nghĩa là đó họ lên rồi nó là không có chỗ cho cầu thủ trẻ. Không phải vậy. Tôi nghĩ là đó không phải là cái bản chất của vấn đề. Thực sự là chúng ta vẫn luôn tìm kiếm và luôn mở rộng cửa cho tất cả các cái cầu thủ. Và như lúc nãy chúng ta đã nói là một cầu thủ mới lên ấy, thì họ phải cần thời gian, cần mọi cái phương diện để thích ứng với lối chơi. Tôi nghĩ là tôi vẫn đang tiếp tục tìm kiếm các cái cầu thủ mới. Ý thứ hai là gì nhỉ? Đánh giá về chất lượng và thế hệ tiếp theo. sau sinh năm 2000. 두 번째 질문이요. 2000년생 이후의 선수들의, 그러니까 베트남 축구의 차세대이죠. 그 선수들은 어떻게 생각하시는지요? 제가 그것까지는 생각해보지 못했습니다. 그렇지만 지금 베트남 축구협회가 새로운 회장님이, 또한 회장님이 선임되면서 로드맵과 어떤 비전 정책을 수립한 걸로 있습니다. 2030년에 월드컵 진출을 목표로 하고 있다는 것도 들었고, 새로운 부회장님들도 다 선출된 걸로 알고 있습니다. 그래서 앞으로 그런 부분은 협회와 어떤 협회가 잘 추진하기로 생각하고 있는데, 제가 한번 질문하고 싶습니다. 지금 우리가
어떤 선수 발굴 육성은 어떤 시스템 안에서 이루어져야 됩니다. 이거는 경제하고는 그렇게 차이가 없습니다. 어떤 상황이든 간에 어떤 선수는 발굴 육성이 돼야 되는데 시스템 안에서 이루어져야 되는데 과연 우리가 그 시스템이 갖춰져 있는지 저는 반문하고 있었습니다. 자, 이 시스템이 갖춰져 있고 어떤 로드맵과 비전을 가져가면 그건 됩니다. 근데 제가 생각할 때는 아직 그 로드맵은 그 시스템은 갖춰지지 않았는데 어떤 목표만 정해놓고 갑니다. 그러면 이게 과연 달성할 수 있을지 저는 의문입니다. 그래서 목표를 설정하고 로드맵에서 그것도 하는 것도 중요하지만 지금 현재 우리 시스템이 잘 돌아가고 있는 건지 제대로 정착이 되어 있는 건지 이걸 점검하고 목표와 설정을 정해가는 것이 맞는 것이지 이 시스템은 미래에 대한 30년 미래에 대한 투자인데 그 미래에 대한 투자의 시스템이 갖춰져 있는 것인지 한번 생각해 봐야 되고 이게 되지 않으면 이 목표는 그냥 허황된 것입니다. 그래서 일단은 제가 질문하고 싶은 건 우리 베트남 축구의 어떤 시스템이 발굴 육성 시스템이 지금 제대로 안착되어 있고 제대로 시스템에 이루어지고 있는 것인지를 한번 재점검해야 되려고 생각하고 있고 제가 도리어 그 부분은 미디어나 베트남 전문가들이 전체적으로 한번 뭐 협회도 마찬가지고 한번 재점검해 봐야 되고 한번 생각해 봐야 될 때라고 생각하고 있습니다. Thực ra vấn đề này thì tôi cũng chưa nghĩ đến đâu. Đợt này vừa rồi thì liên đoàn chúng ta cũng đã có chủ tịch mới, chúng ta có cái bộ máy mới, chúng ta có cái cơ cấu mới và theo tôi biết rằng là hiện nay thì và hiện nay thì theo tôi biết là hiện nay liên đoàn chúng ta cũng đưa ra cái kế hoạch là năm 2030 thì chúng ta có thể là chúng ta sẽ tham gia vào cái giải World Cup của thế giới. Chúng ta biết rằng là vấn đề ở đây là thế này, vấn đề là khi chúng ta muốn làm một cái gì á, thì chúng ta phải xem cái việc của chúng ta hiện nay nó đã đi vào hệ thống hay chưa. Bởi vì cái việc đó tất cả mọi cái kế hoạch của chúng ta phải nằm trong hệ thống á, thì tôi nghĩ nó dễ thực hiện hơn rất là nhiều. Nó phải là hệ thống từ việc nuôi dưỡng cầu thủ tất cả mọi thứ ở hệ thống. Hiện nay bây giờ chúng ta đặt mục tiêu vào 2030 thì với chúng xem là bây giờ những cái cầu thủ trẻ, những cái cầu thủ mới, việc đào tạo, tất cả những vấn đề về tương lai đó thì hiện nay chúng ta đầu tư cho họ như thế nào, đầu tư bằng cách nào. Đây là điều rất là quan trọng. Nếu mà không có hệ thống mà chúng ta cứ đưa ra tầm nhìn rồi đưa ra mục tiêu thì tôi nghĩ là cái đó nó chỉ là cái mà nó chỉ là cái mà chúng ta mong ước thôi, không bao giờ thực hiện được. Bây giờ chúng ta phải xem lại, đánh giá lại hệ thống bóng đá trẻ, bóng đá của Việt Nam, đào tạo trẻ, tất cả mọi hệ thống bóng đá Việt Nam có đạt được hay không, hiện nay nó có đạt chuẩn hay không, mà chúng ta xem là có đúng như những gì mà chúng ta đang suy nghĩ hay không. Chúng ta chỉ đạt được mục tiêu khi cái hệ thống đó ổn định. Tôi nghĩ bây giờ cũng là cái thời điểm để đạt được cái mục tiêu đó thì trong thời gian sắp tới báo chí, các nhà chuyên môn, các cái câu lạc bộ, các liên đoàn cần phải ngồi lại xem xét lại, đánh giá hệ thống của mình hiện nay nó có phục vụ và có đủ sức đầu tư được cho cái mục tiêu sắp tới hay không. 제가 5년간 일하면서 내와 같이 함께 일했던 베트남 우리 코치들한테 자주 이야기를 합니다. 내가 대표팀 감독이지만 나는 주인이 될 수가 없습니다. 왜? 타국 사람이기 때문에. 우리 베트남 코치들이 당신들이 주인이다. 그러면 주인인 당신들이 베트남 축구를 위해서 어떻게 미래에 어떻게 할 것인가에 대해 목소리도 내야 되고 생각해야 되고 고민해야 된다. 그래서 이게 또 미디어들도 마찬가지, 협회도 마찬가지지만 다양한 지도자들의 어떤 베트남 지도자들의 목소리도 경청해서 듣고 그런 부분을 잘 또 국민들을 알려야 되고 거기에 좋은 아이디어가 있으면 그걸 시스템 안에 정착시켜야 되고 그래서 우리 제가 같이 일했던 우리 베트남 코치들은 다 착해서 그런지
제가 어떨 때는 좀 베트남 축구를 위해서 좀 생각하고 또 같이 또 좀 목소리도 내고 너가 주인인데 왜 그런 목소리를 내지 못하냐고 제가 뭐 이렇게 가끔 뭐 이렇게 잔소리도 하고 합니다. 그래서 우리가 자기의 주장도 필요하지만 남들이 이야기하는 부분도 경청해서 들어야 될 필요가 있기 때문에 한번 미디어들도 젊은 지도자들, 베트남의 젊은 지도자들이나 지도하는 이야기를 잘 많이 들어서 그런 부분이 협회나 정부에 잘 공유될 수 있도록 하는 것도 미디어의 역할이라고 생각하고 있습니다. 5 năm cái thời gian mà tôi dẫn dắt đội tuyển bóng đá Việt Nam ấy, thì tôi nghĩ rằng là tôi cũng đã có nhiều lần để nói chuyện với các cái trợ lý người Việt Nam chúng tôi rồi. Tôi nói với họ thế này, tôi không phải là chủ nhân của bóng đá Việt Nam, các anh mới là chủ nhân bóng đá Việt Nam, bởi vì các anh mới là người Việt Nam, còn tôi chỉ là người nước ngoài thôi và tôi sẽ đi. Và để làm được cái điều đó thì các anh sẽ phải có những cái suy nghĩ, các anh sẽ phải có những ý kiến, các anh phải chủ động và các anh phải đưa ra được cái tiếng nói của mình. Và trong những cái tiếng nói của mình đó, nếu cái ý tưởng nào tốt thì chúng ta cũng cần lắng nghe. Tôi nghĩ là hiện nay ví dụ đội ngũ trợ lý chúng ta cũng thấy, huấn luyện viên của chúng ta hiện nay tôi thấy họ hiền quá, không biết có phải họ hiền quá hay không. Tôi thấy họ cũng không, gần như là chưa bao giờ dám chủ động nói ra cái tiếng nói của mình để làm thế nào để bóng đá Việt Nam phát triển. Chúng ta biết rằng là thỉnh thoảng tôi nhiều khi tôi cũng rất là cáu, tôi bảo là các anh là chủ ở trong cái cuộc chơi này thì các anh phải có những ý kiến. Ngoài cái việc mình đưa ra cái ý kiến của mình, cái việc mà biết lắng nghe những ý kiến của người khác, cái điều đó cũng điều rất là quan trọng. Cho nên tôi nghĩ là bản thân các anh, tôi cũng nhờ các anh chỉ là phóng viên, mình làm trong cơ quan ngôn luận thì có lẽ là chúng ta cũng cần phải lưu tâm đến những cái vấn đề như vậy. Alo, tôi đến từ tạp chí Thể thao và Tổng cục Thể thao. Xin hỏi ông Park Hang-seo là cách đây 5 năm thì ông đã giúp bóng đá Việt Nam có được chức vô địch sau 10 năm chờ đợi đã World Cup. Sau đấy 2 năm chúng ta lại thất bại. Và bây giờ là lần thứ 3 ông dẫn dắt đội tuyển tham dự giải đấu này. Ông có bị áp lực gì về thành tích? Và nó có khác gì, giống gì và khác gì so với cái lần đầu tiên mà ông dẫn dắt đội tuyển quốc gia tham dự giải hay không? Thứ hai là về các đối thủ của chúng ta thì có gì khác? Ông có thông tin gì về các đối thủ, đặc biệt là Thái Lan, Philippines hay là Indonesia hoặc Malaysia? Thì các cái đội bóng mà chúng ta đều biết là sẽ là những đối thủ của chúng ta thì họ có khác gì? Ông có nắm được những thông tin gì mới của họ hay không? Và ông có hướng tới một cái chức, ông có bị áp lực là phải đạt được chức vô địch, tức là giành lại chức vô địch sau khi đã mất cách đây 2 năm hay không? Sắp tới. 이 친구는 저 스포츠 잡지에서 온 기자인데요. 두 가지 질문이래요. 5년 전에, 3년 전이죠. 3, 4년 전에 그때는 감독님이 베트남 오셔가지고 10년 만에 또 베트남을 AF컵부터 아주 우승을 시켰고요. 근데 그렇지만 또 작년에는 우리가 또 실패를 했고, 또 이번에는 또 세 번째 도전하는 것인데요. 어떤 각오로 이번 AF컵 대회를 하시는 것인지 좀 알고 싶습니다. 제가 이 AF컵 대회가 제가 국가대표 감독으로서 베트남에서 봉사할 수 있는 마지막 대회입니다. 저는 매번 이 대회뿐만 아니라 특별한 의미가 있다기보다는 마지막이라는 대회에 대한 어떤 부담감 이런 건 있지만 대회를 준비하는 강호는 우승할 때나 또 작년에 태국한테 어떤 졌지만 그 대회는 준비 강호나 지금이랑 다 똑같습니다. 단지 제가 우리 선수들한테
좀 뭐 모이면 다시 뭐 선수들한테 이야기를 하겠지만 제가 뭐 대표팀을 떠난다고 해서 우리 선수들이 너무 부담감을 갖지 말고 똑같은 평상시 마음대로 우리가 하고자 하는 플레이, 또 우리가 훈련장에서는 어느 때보다도 집중하고 가야 되고, 또 생활에 들어오면 정말 우리 편안하게 즐기면서 생활하고 이런 부분이 돼야 되는데, 선수들이 오랫동안 같이 있던 선수들이니까 이게 감독이 마지막 대회니까 이거 어떻게 부담감을 느끼는 이런 부분이 가장 염려스러운 부분인데, 저는 그런 부분을 우리 선수들한테 충분히 잘 설명해서 우리가 매 대회 똑같이 임하는 각오로 똑같습니다. 단 하나 틀린 것은 제가 이게 베트남 대표팀의 감독으로서 마지막 대회라는 것이만 틀릴 뿐이지 아무리 준비하는 과정, 각오는 똑같습니다. Đúng là cái giải đấu này là cái giải đấu sẽ là giải đấu cuối của tôi, nhưng mà thực sự đến thế này không phải là cái giải cuối hay cái giải đầu, mà thực ra thì đối với tôi thì tất cả mọi giải đấu của chúng tôi đều chuẩn bị với một cái tâm thế khác nhau và luôn luôn hướng đến cái mục tiêu cuối cùng. Nếu mà nói về áp lực thì bất cứ cái giải đấu nào nó cũng có áp lực cả. Chúng tôi luôn chuẩn bị sẵn tinh thần. Chúng ta biết rằng là như cái giải năm ngoái đó, cái giải AFF Cup vừa rồi ấy, thì chúng ta thua Thái, nhưng điều đó không có nghĩa là chúng ta không chuẩn bị tốt, và chúng ta cũng không phải là chúng ta không quyết tâm. Luôn của chúng tôi luôn luôn phải là cao nhất. Tôi thì cũng có hơi suy nghĩ một điều, đó là không biết là đối với cái giải này thì đây là cái giải cuối cùng của tôi, thì không biết là các cái cầu thủ thì họ có suy nghĩ, họ có trăn trở nhiều gì về cái điều này có hay không. Nên tôi thì mai mốt thì tập trung đội tuyển của tôi chỉ nói cho các bạn thế này thôi, đó là nên chúng ta cũng đừng có suy nghĩ gì nhiều, và cũng đừng nghĩ đến cái việc là tôi còn làm hay không, bởi vì hiện nay tôi vẫn đang làm, sau này là cái chuyện của tương lai. Bây giờ chúng ta cứ chơi như chúng ta từng chơi, chúng ta sinh hoạt vui vẻ như chúng ta đã từng làm. Tôi thấy rất là nhiều các cầu thủ lâu năm thì họ cũng có vẻ là tôi không biết là sợ họ có suy nghĩ gì, có trăn trở gì quá nhiều vấn đề đấu hay không thôi. Chứ còn về cái việc công tác chuẩn bị của giải đấu thì tôi nghĩ là cũng như mọi năm chúng tôi vẫn chuẩn bị tốt nhất và hướng đến cái mục tiêu cuối cùng. Sự khác biệt duy nhất đó chính là cái tâm tư của mọi con người mà tôi vừa trình bày. 두 번째 질문은 혹시 지금 태국이라든지 말레이시아, 인도네시아의 팀들의 정보가 혹시 좀 들어오는 것이 있는지? 지금 A조는 그렇게 지금 신경 쓰지 않아도 되고, 지금 당장 말레이시아는 한국 감독이고, 또 제가 그 부분에 대해서 감독의 성향이나 이런 부분은 저도 잘 알고 있고, 제가 또 킹스컵 때 태국하고 말레이시아 경기를 보고 왔습니다. 보고 왔는데 말레이시아는 확실히 이전보다는 선수들이 전투력이 생겼다는 게 나타났고, 지금 인도네시아는 다시 기아 선수를 새로운 기존에 있는 말고 새로운 기아 선수를 6명을 다시 기아시켰다는 정보가 지금 있고, 태국은 어쨌든 킹스컵에 갔지만은 그래도 선수 개개인의 어떤 능력은 동남아에서는 높은 수준에 있다고 생각하고 있습니다. 당장 급한 거는 우리 B조에 지금 말레이시아, 싱가포르, 미얀마, 라오스 경기를 우선 잘 치러야 되기 때문에 이 경기 치고 나오고 나면 A조 팀들은 개인의 어떤 팀의 어떤 그런 부분을 우리가 비디오를 통해서 볼 수 있기 때문에 크게 의미하지 않습니다. Hiện nay thì tôi nghĩ là cái bảng A thì có lẽ là tạm thời mình cũng chưa quá nhiều quan tâm đến họ. Chúng ta chỉ quan tâm đến cái bảng của chúng tôi thôi. Thì riêng đội Malaysia thì chúng ta cũng biết rằng là đội Malaysia là cái đội có huấn luyện viên người Hàn Quốc. Thì
tôi thì tôi nghĩ rằng là tôi cũng hiểu rõ về cái triết lý chơi bóng, lối chơi, cái yêu cầu của huấn luyện viên này dành cho các cầu thủ. Vừa rồi tôi có đi King Cup và tôi có xem các cái trận đấu của đội tuyển Thái và tuyển Malaysia, thì rõ ràng thấy là đội Malaysia bây giờ họ cái tinh thần chiến đấu của họ mạnh hơn người ngày xưa rất là nhiều rồi. Còn riêng đội Indonesia thì tôi biết là ngoài những cầu thủ họ đã nhập tịch á, thì họ đang có kế hoạch nhập tịch thêm khoảng 6 cầu thủ mới nữa. Thì đúng là họ cũng chuẩn bị rất là nhiều. Còn đối với các cầu thủ Thái thì qua cái giải King Cup vừa rồi á, thì rõ ràng chúng ta vẫn thấy là họ, cái trình độ cá nhân của cầu thủ họ vẫn là hàng đầu ở khu vực Đông Nam Á. Trước mắt thì cái điều quan trọng chúng ta là chúng ta sẽ phải tập trung vào cái việc ứng phó với các đội trong bảng chúng ta như Malaysia, Sinh, Lào, Myanmar. Còn cái bảng A, các đội bảng A, tôi nghĩ là cái đó là cái công việc tiếp theo. Báo với các anh thì lúc 11 giờ thì viên trưởng có cái cuộc họp chuyên môn chuẩn bị cho người mục tiêu để chuyển về sân đảo nó chạy ra. Như vậy là chúng ta chỉ còn khoảng 2-3 hỏi thôi, tôi xin ưu tiên rồi lại hỏi. 한두 가지 질문도 받겠습니다. Tôi đến từ thể thao Việt Nam và tôi xin hỏi vâng xem là kế hoạch của ông sau khi kết thúc không dẫn dắt đội tuyển Việt Nam bắt đầu từ năm 23, thì ông có quyết định ở lại Việt Nam làm việc tiếp hoặc là nghỉ dưỡng hay là nghỉ hưu ở quê nhà? 태타 비엔에서 왔는데요. 감독님 만약 이번 대회 끝나면은 앞으로 계획 어떻게 있을까요? 여기서 계속 베트남 남아있을 거예요? 아니면 한국 가서 좀 쉬실 거예요? 아니면 어떻게 좀 계획이 좀 바뀌어질 수 있나요? 이를 시합 끝난 이후에 아직 결정 난 건 없습니다. 저도 이 대회에 집중하고 싶고 또 벌써 뭐 경기도 끝나지 않았는데 다음 향후에 거치가 되면 저 스타일은 잘 집중이 되지 않기 때문에 일단 여기에 집중할 것이고 1월 이후에는 또 우리 나를 대리하는 비즈니스하는 우리 회사의 대표가 있기 때문에 그런 앞으로의 어떤 제 진로에 대해서는 대표가 잘 회사에서 잘 준비해서 어떤 부분을 할 것이라 생각하고 있고 저는 지금 현재 시합에 집중하고 싶습니다. 시합이 끝나고 나면 계약이 종료되고 나면 또 내가 새로운 또 도전의 길, 또 새로운 길이 또 있다면은 베트남에 남아 있을지, 또 한국으로 돌아갈지, 제 3의 나라로 갈지, 아직 그거는 결정된 게 아무것도 없습니다. 그 길은 이 시합이 끝나고 나면 제가 새로운 길을 또 새로운 그 대신에 새로운 길이란 거는 저 축구밖에 못 그래 마르기 때문에 축구의 일에 종사하는 것이 할 것이고 그 길이 새로운 길이 열린다면 어디든지 할 생각입니다. Sau khi kết thúc thì tôi nghĩ là thế này, bây giờ nghĩa là hợp đồng của tôi thì thực ra đến tháng 1 mới kết thúc, và tôi nghĩ rằng là từ giờ cho đến tháng 1 thì chắc là tôi chẳng có kế hoạch gì cả. Tính cách của tôi thì thường là tôi phải tập trung cho cái công việc trước mắt đã, còn cái việc đó là cái việc của tương lai. Mình không thể nói được cái gì, chưa kể là thời gian thì vẫn đang còn, chưa kể là hiện nay thì tôi vẫn có một chúng tôi có cái công ty đại diện, và cái người đại diện đó thì có lẽ là sẽ là cái người mà vạch ra cái kế hoạch cũng như là cái con đường sắp tới của chúng tôi. Hiện tại xin nói rằng là tôi cũng chưa có kế hoạch gì, và tất cả mọi thứ phải đều tập trung cho đội tuyển. Cái con đường trước mắt chính là cái con đường đó. Còn sắp tới tương lai thì về Việt Nam, ở lại Việt Nam, về Hàn Quốc hay đi một đất nước thứ ba, mọi việc đó thì có lẽ là xin thưa là chúng ta chưa khẳng định và chưa có bất cứ một kế hoạch nào. Nhưng mà nếu mà có một cái con đường mới thì chắc chắn con đường đó cũng liên quan đến bóng đá thôi, bởi vì tôi chỉ là biết làm về bóng đá. Ngồi lên đây xin mời đầu ngồi không
bóng đá Trung Quốc em có một hỏi này. Chưa bao giờ trong lịch sử AFF Cup chúng ta chuẩn bị trong một cái vòng chung kết World Cup, đúng không? Một thời điểm rất đặc biệt. World Cup thì nó vừa để giải trí và cũng có lẽ là các tuyển thủ thì cũng học hỏi ít nhiều. Thế thì không biết là trong thời gian này thì chúng ta tập trung vào AFF Cup, nhưng mà đội tuyển quốc gia có kế hoạch nào đó để cho các cầu thủ xem World Cup hay không? Và thứ hai nữa là liệu là đội tuyển quốc gia có cái kế hoạch nghiêm túc về việc phân tích World Cup để rút ra các bài học cho tuyển quốc gia hay không? Em biết ạ. 사실 이번에 우리가 대표팀을 솔직히기는 하지만 또 워크컵을 진행하고 있는 그 시기이기도 합니다. 그러면 수집하는 기간 동안에 선수들도 워크컵 경기를 봅니까? 아니면 워크컵 경기를 보면서 뭐 우리가 어떤 점을 개선해야 되는지 그런 계획도 좀 할 수 있는 것인가요? 지금 우리가 전력 분수관이 야짱 또한이지. 전력 분수관이 몇 가지 선수들한테 필요한 영상이나 이런 자료들은 준비하고 있습니다. 하고 있고, 지금 우리가 합숙 기간 중에 지금 월드컵이 진행됩니다. 월드컵이 진행 중입니다. 지금 뭐 선수들이 뭐 새벽에도 베트남 시간으로 새벽에도 경기가 있고 이렇기 때문에 그 뭐 제가 일일이 뭐 단속할 수는 없고, 우리 선수들이 스스로 훈련을 위해서 또 수면을 취하는 게 중요하다고 생각하고 있는데, 뭐 새벽까지 뭐 축구 경기 보기 위해서 잠을 자지 않고 월드컵 경기를 본다면은 분명히 다음 우리 훈련에는 지장이 있을 것이고, 뭐 이런 부분도 우리 선수한테 잘 주시시켜야 된다고 생각하고 있습니다. 또 월드컵 경기를 보면서 또 우리가 매년 그 월드컵 경기에 보면서 새로운 규정도 생기면서 또 새로운 전술적인 부분이 주기적으로 보면 피파 어떤 그 교육 자료를 보면 매년 새로운 어떤 부분이 나타납니다. 그래서 우리도 뭐 월드컵 경기를 보면서 새로운 게 나타나면은 뭐 그걸 당장 주시시키기에는 좀 어렵지만 월드컵 대회가 끝나고 나면 피파 보고서에 보면 여러 가지 월드컵을 통해서 새로운 전술적인 변화, 어떤 변화에 대한 부분이 나오기 때문에 그런 부분은 뭐 지도자가 충분히 자료를 삼고 하면 좋을 것이라고 생각하고 있습니다. Hiện nay thì đội tuyển chúng ta thì có một cái chuyên gia phân tích là anh Tuấn. Anh Tuấn anh sẽ là cái người mà chuyên gia phân tích các cái hình ảnh về đối thủ cũng như là một số các cái hình ảnh mà các cầu thủ cần phải sửa đổi, điều chỉnh. Và tôi nghĩ rằng là trong sắp tới thì tôi sẽ cho các cầu thủ xem về cái này. Tất nhiên trong đó có một số các thông tin, các hình ảnh về World Cup chẳng hạn. Trong cái thời gian World Cup này thì chúng ta cũng biết là có một số cái trận đấu về khuya, về đêm. Mà nếu mà cầu thủ thì bây giờ họ sẽ xem đấy, tôi nghĩ là họ xem đấy. Nhưng mà có một số nếu mà trận mà xem mà khuya quá mà hôm sau mà không tập được thì tôi sẽ cũng sợ là cũng gây ảnh hưởng. Cho nên chắc chắn là tôi sẽ phải nhắc nhở các cầu thủ trong vấn đề này. Còn cái việc xem World Cup thì tôi nghĩ nó cũng rất là cần thiết, bởi vì chúng ta biết là mỗi lần chúng ta xem World Cup thì chúng ta thấy là cái xu thế bóng đá mới bây giờ nó thay đổi rất là nhiều. Chưa thể là có một số các cái quy định mới về trọng tài, về lối chơi, về bắt các cái lỗi nó là hoàn toàn mới. Thì chưa kể là thêm nữa là mỗi năm thì FIFA đều đưa ra một số các cái khuyến cáo mới, và các khuyến cáo đấy nó thể hiện rất rõ trong các cái trận đấu ở đỉnh cao thông qua cái giải vô địch World Cup lần này. Tất nhiên tất cả những gì chúng ta học không phải là chúng ta áp dụng được ngay, nhưng chắc chắn nó rất là cần thiết. Và tôi nghĩ là từ tôi là huấn luyện viên cho đến các cầu thủ sẽ có, nếu mà có cơ hội chúng ta sẽ vẫn tiếp tục cố gắng để học hỏi. Câu hỏi tiếp theo là câu hỏi cuối cùng. Xin mời các nhà báo phía phải của trường. 응? Tôi là Tuấn Hiệp đến từ truyền Cá Cộng. Xin hỏi một câu hơi khá một chút là gần đây thì ông có lập Facebook cá nhân để chia sẻ nhiều hơn câu chuyện về cá nhân mình đối với truyền thông và người hâm mộ. Thì không biết là qua đây thì chúng tôi có thể mong chờ được theo dõi nhiều hơn câu chuyện như thế nào về ông trong thời gian tới.
một câu hỏi vui là chúng tôi có thể sử dụng tài nguyên trên đó không? 최근에 감독님이 저 페이스북 개설을 좀 계절에 개설했습니다. 앞으로 그 페이스북에 어떤 내용을 올리는 것이고 그리고 혹시 저기 나와 있는 자료들은 저희도 그거를 사용할 수 있는 것인지요? 뭐 영상 그런 거. 저는 아날로그 세대입니다. 근데 저는 뭐 이메일도 아직 쓸 줄 모릅니다. 이메일도 할 줄 모르고 사실 뭐 페이스북이나 이런 부분에 저는 익숙하지 않습니다. 그래서 또 대표팀 감독이 뭐 이렇게 페이스북이나 뭐 이렇게 자주 하는 게 뭐 저로서는 뭐 이렇게 훈련도 안 돼 있지만 썩 좋지 않았다고 생각하고 제가 대표팀을 간두고 이후에 제가 페이스북을 뭐 하려고 했습니다. 근데 뭐 우리 주변에 있는 사람들 또 우리 회사의 우리 매니저 뭐 이런 친구들이 앞으로 뭐 시합 들어가게 되면 뭐 축구 팬이나 뭐 이렇게 국민들하고 소통할 수도 잘 없으니까 페이스북을 통해서 이제 뭐 앞으로 제가 뭐 기자분들하고 만날 일이 없으니까 미디어를 통해서 만날 일이 없으니까 페이스북을 통해서 좀 소통 창구를 내려놓는 게 어떻겠냐고 또 저한테 이야기를 했고 제가 뭐 그것도 뭐 베트남 축구 팬이나 국민들하고 저하고 소통할 수 있는 창구이기는 하다. 또 뭐 그것까지 하지 않으면 전혀 뭐 소통 창구가 없기 때문에 그래서 뭐 페이스북은 그래서 뭐 SNS하고 뭐 그렇게 하게 됐고 저는 뭐 거기에 잘 이렇게 사용하는 법이나 지금 배우고 있는 중입니다. 배우고 있는 중이고 활용하는 법 배우고 있는 중이기 때문에 익숙하지 나지 않습니다. 중이고 뭐 거기에 나오는 거 뭐 활용하는 부분 뭐 이런 부분은 뭐 제 조선 것만 침해하지 않는다면은 뭐 써도 되는 거 아닌가? 뭐 저도 잘 모르겠습니다. Nói thật là tôi là cái thời đại tôi là người của thời đại analog. Nói thật là tôi cũng không biết sử dụng email luôn ấy. Tôi không quen với sử dụng các cái mạng xã hội và tất cả những cái phương tiện giao thông mà nó mới, phương tiện mà giao tiếp nó mới đâu. Tuy nhiên là với cái tư cách huấn luyện viên trưởng của tuyển quốc gia thì xưa nay tôi không dùng, nhưng mà tôi cũng dự tính là sau tháng 1 khi mà kết thúc cái hợp đồng thì tôi mới xài. Thế nhưng mà những người xung quanh của tôi ấy, ví dụ như là manager của tôi hoặc là công ty thì họ cũng nói rằng là nếu mà có một cái kênh để từ nay trở đi có thể giao tiếp nhiều hơn, trao đổi những ý kiến nhiều hơn với người hâm mộ thì đó cũng là cái tốt. Bởi vì là từ nay trở đi khi chúng ta tập trung vào giải rồi thì chắc chắn là chúng tôi không có nhiều thời gian để có thể trao đổi, thậm chí là các anh chị ở đây nhiều khi chúng ta cũng không có thời gian để gặp các anh chị nhiều hơn, cho nên là tôi muốn tăng cường cái mối tính kết nối cũng như là cái việc trao đổi giữa tôi với lại người hâm mộ, cho nên tôi đã làm ra cái trang này. Thực ra thì hiện nay thì tôi cũng đang ở trong giai đoạn để học hỏi cái cách sử dụng nó như thế nào thôi, chứ tôi không rành lắm. Còn câu hỏi là có được sử dụng cái nguồn dữ liệu trên đó hay không thì nói thật là tôi không biết là bản quyền vân vân các thứ nó vấn đề như thế nào đâu. Chỉ có cái điều kiện là các anh sử dụng nhớ không được vi phạm các vấn đề liên quan đến bản quyền. Còn như thế nào là vi phạm thì sự là tôi cũng không rõ lắm, cái đó công ty chúng tôi sẽ trả lời. Thank you. Thank you.